Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Video hôm nay của chúng ta sẽ quay lại với chủ đề bóng đá. Và tất nhiên, bất ngờ là một phần không thể thiếu của các trận cầu và những cuộc loại ngược dòng luôn khiến các cổ động viên cảm thấy phấn khích vì được sống với những giây phút nghẹt thở. Đã từng có rất nhiều cuộc loại ngược dòng một cách ngoạn mục, thậm chí là thần kỳ đến khó tin đã xảy ra trong nền bóng đá thế giới. Và trong video hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn về 7 trận đấu điên rồ nhất, mà trong đó các đội bóng tưởng chừng như đã kết thúc một trận thua không thể bàn cãi thì lại có những màn loại ngược dòng làm nức lòng khán giả. Nào, chúng ta hãy cùng xem nhé. 7 trận lật kèo điên rồ nhất trong bóng đá. 7. Liverpool, AC Milan. Cái đêm Istanbul huyền thoại, có lẽ không một fan nào của The Cup có thể quên được. Dù bị AC Milan dẫn trước 3-0 trong hiệp 1, nhưng chỉ còn 20 phút của các cầu thủ Liverpool đã thay đổi cả lịch sử. Khi ấy, nhiều cổ động viên đã tắt TV và bỏ về nhà. Nhưng rồi Steven Gerrard và các đồng đội đã trở lại một cách mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Họ ghi liền 3 bàn trong hiệp 2 với các pha lập công của Gerrard, Schmeichel và Alonso, đưa trận đấu tới loạt sút luân lưu và giành chiến thắng với sự xuất của Jerzy Dudek, chiến thắng 3-2 trong loạt đấu súng để mang về chức vô địch Champions League đầu tiên và là chức vô địch châu Âu thứ 5 trong lịch sử của đội chủ sân nhà Anfield. Cho đến nay, nhiều người vẫn nhận định rằng trận chung kết Champions League 2004-2005 còn biết đến với cái tên Điều kỳ diệu Istanbul, hai đêm Istanbul huyền diệu là trận chung kết hấp dẫn nhất lịch sử Champions League. Barcelona, PSG. Barcelona gặp PSG ở vòng 1/8 mùa giải 2016-2017. Barca thua 0-4 từ lượt đi trên đất Pháp. Kết quả được cho là đẩy họ vào cửa tử. Vì lịch sử Champions League ở các giai đoạn đấu knock-out chưa chứng kiến bất kỳ đội bóng nào thua trắng 4 bàn, có thể đảo ngược tình thế để thoát hiểm. Dù vậy, huấn luyện viên Enrique và các học trò vẫn quyết tâm viết lại lịch sử, làm nên điều kỳ diệu ở lượt về. Và tại trận lượt về vòng 1/8 để chứng kiến Barca viết lại lịch sử bằng hành trình đi từ cõi chết trở về sự sống đúng ở những giây phút cuối cùng khi họ hủy diệt PSG với tỷ số 6-1. Thắng chung cuộc 6 năm, trong đó bàn ổn định tỷ số của Sergio Roberto ghi vào phút 90+5. Trước đó, bộ ba Messi, Suarez, Neymar đã tỏa sáng khi ghi 4 bàn cho Barca. Bàn còn lại do hậu vệ Levin của đội bóng Pháp đá phản lưới. Sau Nou Camp như nổ tung trong niềm phấn khích tột độ. Đến nay, trận đấu này vẫn được xem là cuộc loại ngược dòng vĩ đại và khó tin nhất của lịch sử Champions League. 5. PSG, Manchester United. Có lẽ PSG về tiền thì họ không thiếu, tuy nhiên kinh nghiệm tại đấu trường châu Âu của họ vẫn đang đầy một dấu hỏi. Điển hình trong trận gặp Manchester United ở vòng 1/8 mùa 2018-2019, MU của Solskjaer đã bị PSG áp đảo hoàn toàn trên sân nhà Old Trafford trong trận lượt đi. Presnel và Kylian Mbappé ghi bàn cho đội bóng Pháp, qua đó giành chiến thắng 2-0 và tạo ra áp lực lớn cho Manchester United ở lượt về. Tiền vệ trụ cột Paul Pogba còn nhận thẻ đỏ. Trong lịch sử, chưa có câu lạc bộ nào loại ngược dòng sau khi thua 0-2 trên sân nhà ở thể thức knock-out Champions League. Nhưng điều kỳ diệu đã diễn ra tại sân Parc des Princes. Manchester United dù chịu tổn thất nặng nề về lực lượng vẫn giành chiến thắng 3-1 để loại ngược dòng đi tiếp nhờ luật bàn thắng trên sân khách. Romelu Lukaku lập cú đúp cho Manchester United. Bàn ấn định tỷ số trên chấm phạt đền của Marcus được thực hiện vào phút 90+4. 4. Việt Nam, Qatar. Có lẽ đối với nhiều người hâm mộ bóng đá Việt Nam, đây chính là một trong những trận đấu hay nhất lịch sử của chúng ta. Chúng ta đến với giải đấu trong tâm thế là một đội bóng lót đường, để rồi tạo nên một chiến tích kinh thiên động địa. Thực tế là khó tin trước khi bóng lăn. Thế nhưng trận đấu bắt đầu cho tới khi kết thúc thì những gì khó có thể tưởng tượng ấy đã trở thành hiện thực. U23 Việt Nam lấy vé vào chung kết chứ không phải U23 Qatar. Bởi đội bóng chúng ta sở hữu những hào thủ như Công Phượng, Xuân Trường, Hoàng Hải, nên dù bị dẫn trước từ quả phạt đền gây tranh cãi, nhưng tiền vệ Hoàng Hải đã vẽ 2 siêu phẩm để gỡ hòa 1-1, rồi 2-2 cho U23 Việt Nam. Đẩy đối thủ vào hiệp phụ, rồi loạt luân lưu cân não. Để rồi với sự xuất sắc của thủ môn quốc dân Bùi Tiến Dũng khi cản phá xuất thần 2 quả penalty, giúp U23 Việt Nam đánh bại U23 Qatar 4-3 để viết tiếp câu chuyện cổ tích khi loại ngược dòng một cách ngoạn mục, giành quyền vào chung kết U23 châu Á trong sự kinh ngạc và bái phục của người hâm mộ toàn châu Á. 3. Đức, Thụy Điển. Đội bóng với biệt danh những cỗ xe tăng, với lối đá kỷ luật và vô cùng chắc chắn, nhưng bỗng bị vỡ vụn trước một Thụy Điển sở hữu một thánh Ibrahimovic trong đội hình. Đây được xem là một trận cầu điên rồ với tuyển Đức khi trên nhà họ đã vươn lên dẫn trước Thụy Điển 4-0 sau 56 phút thi đấu. Khi ấy, các cổ động viên tuyển Đức đã sớm ăn mừng trận thắng của đội nhà, nhưng đó mới chỉ là khởi đầu. Thụy Điển đã vùng lên mạnh mẽ, rồi lần lượt ghi bàn và trước khi trận đấu kết thúc đã ấn định tỷ số hòa 4-4, mang loại ngược dòng siêu tưởng của Thụy Điển tại vòng loại World Cup 2014 được mở màn bởi Ibrahimovic, sau đó là Mikael Lustig, Johan Emander,
và cơn ác mộng của đội chủ nhà rốt cuộc cũng xảy ra theo đúng kịch bản kịch tính nhất. Phút bù giờ cuối cùng, sau một pha tạt bóng bên phải, Ibrahimovic bật cao chuyền cho em. Cầu thủ tung cú sút đập đất cận thành ở chính diện, bóng đi qua sườn một hậu vệ Đức và khiến thủ thành Rua bị chắn tầm nhìn, ấn định tỷ số hòa 4 đều. Có lẽ những cổ xe tăng Đức đã mất rất nhiều thời gian để mổ xẻ về trận hòa đầy cay đắng này. 2. Juventus, Atletico Madrid. Ở trận lượt đi vòng 1/8 Champions League 2018-2019, Juventus nhận thất bại 0-2 tại thánh địa Wanda Metropolitano và đối thủ Atletico Madrid. Không nhiều người tin rằng Juventus sẽ lật ngược được thế cờ trước đại diện đến từ La Liga. Bởi lịch sử cho thấy họ chưa từng thực hiện được màn lội ngược dòng nào trong bối cảnh như vậy. Nhưng trong một ngày thăng hoa rực rỡ ở trận lượt về, Ronaldo ở tuổi 34 đã khiến cả thế giới bóng đá phải nhắc đến tên mình. Anh đã chứng minh cho cả thế giới thấy anh vẫn chưa hết thời bằng một cú hat-trick cực kỳ đẳng cấp. CR7 ghi cả 3 bàn thắng giúp Juventus đánh bại Atletico Madrid 3-0 để vào tứ kết với tổng số 3-2 sau 2 lượt trận. Trước đó đã có rất nhiều người cho rằng Juventus thật điên rồ khi bỏ ra 100 triệu euro để chiêu mộ CR7. Tuy nhiên, màn trình diễn siêu phẩm của anh trước Atletico Madrid đã chứng minh lão bà đã rất cao tay và chúng ta thì được mãn nhãn với màn lội ngược dòng đầy ngoạn mục. 1. Liverpool, Barca. Thêm một lần nữa, Liverpool lại chứng tỏ vì sao được mệnh danh là ông vua đấu cúp. Thầy trò Jurgen Klopp rời Nou Camp với bất lợi bị thua 3 bàn và không chọc thủng lưới đối phương lần nào. Với Salah, Firmino, ngay cả người lạc quan nhất cũng không thể nghĩ được rằng Liverpool thắng Barcelona 4-0 trong trận lượt về. Ấy vậy mà đội bóng vùng Merseyside đã làm được và thậm chí họ chỉ cần 79 phút để hoàn thành điều đó. Hai Cascador, Wijnaldum và Origi đã sắm vai người hùng với mỗi người một cú đúp, cho thấy tinh thần không bỏ cuộc cho đến phút cuối cùng của đội chủ sân nhà Anfield. Liverpool giành chiến thắng 4-0 và khiến cho Messi cùng đồng đội tiếp tục lỡ hẹn với chiếc cúp C1. Đây không phải lần đầu tiên Liverpool ngược dòng thành công sau khi bị dẫn trước 3 bàn tại Champions League. Cú lội ngược dòng của Liverpool trong trận chung kết Champions League mùa 2004-2005 luôn được coi là một trong những trận chung kết hay nhất trong lịch sử giải đấu. Cảm ơn các bạn đã xem video và màn lội ngược dòng của những đội bóng nào làm bạn ấn tượng nhất. Nếu phát hiện còn những trận đấu nào tuyệt vời hơn, bạn có thể comment bên dưới để mọi người cùng tham khảo. Hãy like và share video cho mọi người cùng xem. Và nhớ là đăng ký kênh để được xem những video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!